Trung Quốc có một lịch sử lâu đời kéo dài đến 5.000 năm, tồn tại xuyên suốt trong thời gian đó là những triều đại nối tiếp với nhau. Triều đại đầu tiên đã được xác nhận rõ ràng nhất là nhà Thương. Theo sử sách Trung Quốc thì trước nhà Thương đã có nhà Hạ, nhưng hiện chưa tìm được bằng chứng khảo cổ nào đủ để xác nhận rõ ràng về sự tồn tại của nhà Hạ. Nếu có, thì nhiều người cũng cho rằng nhà Hạ chưa phải là một triều đình cai trị đúng nghĩa, mà là một liên minh nhiều bộ lạc cổ đại của người Hoa Hạ. Mặc dù vậy, nó vẫn được ghi chép rất đầy đủ về quá trình hình thành, và đặc biệt hơn là nó có mối liên kết với nhà Thương. Do đó chúng ta hãy bắt đầu với nhà Hạ. Nhà Hạ tồn tại từ năm 2201 đến 1760 trước công nguyên. Căn cứ theo ghi chép trong sử sách, nhà Hạ bắt đầu từ một người có tên là Vũ, do lập được công lao to lớn trong việc trị thủy, nên người đời sau tôn xưng ông là Đại Vũ. Để tiêu trừ tai hại của hồng thủy, ông phải long đong ở bên ngoài suốt 13 năm trời, nhiều lúc phải ăn những thức ăn thô tạp, mặc quần áo cũ, vá chằng vá chịt, ban đêm thường xuyên ngủ ngoài đồng và đi gom lấy lá khô thay giường. Từ việc trị thủy đến cuộc sống sinh hoạt, ông đã nêu lên tấm gương rất tốt cho người dân trong tộc. Khi thủ lĩnh bộ lạc là Thuấn Già Cả, cũng làm như Nghiêu là chọn người tài đức để kế thừa chức vị. Vì Vũ đã có công trị thủy nên mọi người đều tiến cử Vũ. Đến khi Thuấn qua đời, Vũ liền kế nhiệm chức thủ lĩnh liên minh bộ lạc. Lúc đó đã là thời kỳ sau công xã thị tộc. Sau khi Hạ Vũ mất, những quý tộc trong bộ lạc lại tôn con của Vũ là Khải lên kế vị. Như thế chế độ tuyển cử những người tài đức trong liên minh bộ lạc đã bị phế bỏ, thay vào đó là chế độ cha truyền con nối đã được hình thành. Từ khi lên ngôi, Khải đặt tên cho triều đại là Hạ. Từ đây, vương triều theo chế độ nô lệ đầu tiên của Trung Quốc đã xuất hiện. Sau vài năm củng cố quyền lực, Hạ Khải dẫn người trong tộc đi đánh chiếm những bộ lạc khác để mở rộng đất đai. Khi đánh thắng những bộ lạc đó, Khải biến những tù binh thành nô lệ để chăn nuôi gia súc cho mình. Nhờ vậy mà thế lực nhà Hạ ngày càng lớn mạnh. Thái Khang người nối ngôi sau Khải, ông chỉ để tâm vào dung ngoạn săn bắn, mà không quan tâm đến chính sự. Lúc đó, ở Hà Du Hoàng Hà có tộc Đông Di rất giỏi bắn cung, thủ lĩnh bộ lạc đó tên là Hậu Nghệ, có dã tâm lớn, muốn giành quyền lực từ tay của Thái Khang. Lợi dụng lúc Khang dẫn tùy tùng đi săn ở Nam Ngạn Lạc Thủy, Hậu Nghệ nắm lấy thời cơ, dẫn quân đóng giữ tại bờ Bắc Lạc Thủy. Lúc Thái Khang dẫn đám tùy tùng đi săn trở về thì bị Hậu Nghệ bắn tên chết rất nhiều. Thái Khang hoảng sợ bỏ chạy đi lưu vong qua các bộ lạc khác. Hậu Nghệ cho người truy sát Thái Khang nhưng không giết được, bèn dẫn quân đến uy hiếp các quý tộc nhà Hạ, xong tự lập người anh em của Thái Khang là Trọng Khang lên làm vua Bù Nhìn, còn mình nắm hết quyền lực trong tay. Qua bao nhiêu năm củng cố quyền lực, tới khi Trọng Khang mất, Hậu Nghệ chính thức xưng vua nhà Hạ. Hậu Nghệ cai trị được không bao lâu thì lại giống như Thái Khang cũng rời xa chính sự, ông giao hết quyền hành lại cho người thân tín là Hàn Chóc. Hàn Chóc được nắm quyền lực trong tay, qua nhiều năm tham vọng càng lớn, ông âm mưu mua chuộc tất cả những hầu cận xung quanh Hậu Nghệ. Lợi dụng lúc Hậu Nghệ chưa để ý, Hàn Chóc âm thầm sai người đến giết Hậu Nghệ để cướp ngôi. Vì sợ tộc Hạ cũng nhân đó mà tranh đoạt ngôi vua, nên Hàn Chóc tiếp tục cho người tìm giết hết dòng dõi tộc Hạ. Ông truy sát đến người cuối cùng là Tướng. Nhưng vợ Tướng may mắn trốn thoát được sang bộ lạc Hiếu Trưng, và ở đó bà sinh được một người con trai, đặt tên là Thiếu Khang. Vì từ nhỏ Thiếu Khang lớn lên trong hoàn cảnh rất gian khổ nên đã rèn luyện được sức khỏe lẫn ý chí phục quốc. Đến khi trưởng thành nhờ sự giúp sức của người Hiếu Ngu, Thiếu Khang tập hợp lại những bộ tướng trung thành của nhà Hạ, rồi ông cho tổ chức quân đội dẫn đến đánh lại Hàn Chóc. Vì Hàn Chóc không phải người thuộc dòng họ Hạ, nên không được sự hưởng ứng mạnh mẽ của người dân. Khi giao chiến thì quân của Chóc nhanh chóng tan vỡ và bị Khang bắt giết. Thiếu Khang giành lại được ngôi vua. Triều Hạ từ Thái Khang đến Thiếu Khang trải qua khoảng 100 năm hỗn chiến mới khôi phục lại được, lịch sử gọi đó là Thiếu Khang Trung Hưng. Mặc dù tiêu diệt được Hàn Chóc, nhưng cuộc đấu tranh giữa tộc Hạ và tộc Di vẫn thường xuyên diễn ra qua các năm. Sau khi Thiếu Khang qua đời, Hạ Chữ nối ngôi. Chữ vốn hiểu rõ sự bất mãn của Đông Di đối với Hạ, để nhằm củng cố thế lực tại phía đông, ông cho rời đô từ Tế Nguyên đến Lão Khâu, nay thuộc trấn Trần Lưu, huyện Khai Phong. Chữ xem trọng phát triển vũ khí và chế tạo binh giáp. Khi quân đội đã được tăng cường về cả binh và giáp, ông phái người thảo phạt Đông Di ở khu vực Duyên Hải Đông Nam. Nhà Hạ liên tục đánh thắng tộc Đông Di và buộc họ phải thần phục mình. Qua nhiều đời vua tiếp theo, nhà Hạ vẫn phát triển. Đến đời vua cuối cùng của nhà Hạ là Kiệt, nổi tiếng là một ông vua tàn bạo. Kiệt và các quý tộc chủ nô đã bóc lột nhân dân một cách thậm tệ và ra sức trấn áp nô lệ. Hạ Kiệt còn cho xây dựng nhiều cung điện, sống một cuộc đời hoang dâm xa xỉ trong đó. Do vậy,
mà đời sống dân chúng ngày càng nghèo đói, dần thì họ không còn tin tưởng vào sự cai trị của nhà Hà nữa. Bấy giờ, ở Hà Du Hoàng Hà có một bộ lạc tên là Thương, nguyên là tộc Đông Di. Thương tộc phát triển từ Đông Bộ Hà Bắc đến Bắc Bộ Hà Nam. Bộ lạc Thương sống chủ yếu bằng nghề chăn nuôi. Đến khi Thang làm thủ lĩnh thì tộc này đã trở thành một bộ lạc lớn mạnh. Dựa vào sức mạnh, Thương Thang mang quân đi chiếm đất các bộ lạc lân cận, đất đai dần tiến sát với nhà Hà. Thương Thang nhiều lần tổ chức tấn công nhà Hà nhưng thất bại, đành phải chấp nhận tiến cống cho vua Kiệt. Thấy Thang nhiều lần bày trận trước nhà Hà, trong đám nô lệ của ông có một người tên là Y Doãn tự tiến cử mình với Thang. Qua cuộc đàm đạo biết Doãn là người có tài, bèn giữ Doãn lại để hỗ trợ mình cùng trị quốc và bàn kế sách đánh Hạ. Thương Thang theo kế của Y Doãn, không tiến cống cho Hà Kiệt nữa. Kiệt liền nổi giận, hạ lệnh cho bộ tộc Cửu Di đem quân đánh Thương Thang. Y Doãn thấy bộ tộc Cửu Di vẫn còn phục tùng Hà Kiệt, ông liền cho người đến tạ tội và lại tiến cống như cũ. Một năm sau, một số bộ lạc thuộc Cửu Di không chịu nổi sự bóc lột và trấn áp của Hà Kiệt, dần dần rời bỏ nhà Hạ. Thương Thang và Y Doãn lúc đó mới quyết định mở một cuộc tiến công lớn. Thang và Y Doãn họp các tướng sĩ cùng tổ chức lễ thể sư, mượn danh nghĩa thượng đế để động viên ba quân. Tại đây, ông còn liệt kê hết những tội trạng của Kiệt để kêu gọi các bộ lạc khác cùng thảo phạt Kiệt. Rồi ông cho tiến quân đến đánh bại Kiệt ở Lão Khâu. Sau đó quân Hạ và quân Thương tiếp tục đánh nhau một trận lớn ở Minh Điều. Quân Hạ đại bại, Hạ Kiệt chạy đến Nam Sào và bị Thang bắt được. Sau khi nhà Hạ diệt vong, thế lực còn lại phân theo hai chi là chi hướng Bắc và hướng Nam. Chi phía Nam theo Kiệt từ Lịch Sơn Nam Thiên đến Nam Sào, còn chi phía Bắc tiến vào cao nguyên Mông Cổ, cùng các tộc bản địa dung hợp. Nhiều nhận định nói đây chính là bộ tộc được hậu nhân gọi là Hung Nô. Trong thời gian triều Hạ tồn tại đến gần 5 thế kỷ, về mặt xã hội triều Hạ đã xây dựng một thể chế ngôi vua không còn truyền cho người tài đức như Nghiêu, Thuấn mà đem truyền lại cho con. Biến đổi này là bước ngoặt trong quá trình phát triển chính trị xã hội cho những triều đại sau này, là nguyên nhân chính làm gia tăng sản xuất vật chất, khiến mâu thuẫn trong nội bộ thị tộc trở nên mãnh liệt hơn. Từ đó, sẽ sản sinh ra sự ganh đua, tranh đoạt quyền lực trong nội bộ thị tộc, cuối cùng làm xuất hiện vấn đề quân sự. Về quân đội, do áp lực từ các ngoại tộc đã thúc đẩy quân đội nhà Hạ có những bước cải tiến về tổ chức và trang bị áo giáp. Trong các thế kỷ sau đó, thì ngoại tộc này càng phát triển hơn. Nổi tiếng nhất là tộc người Hung Nô, không những họ có kỹ năng cưỡi ngựa bắn cung giỏi, mà còn có sức khỏe dẻo dai hơn hẳn người Trung Nguyên. Nếu như những triều đại tiếp theo không ưu tiên cải tiến về mặt quân đội, thì rất dễ bị những ngoại tộc này chống phá và bị họ lấn chiếm hết đất đai. Nhà Thương tồn tại từ năm 1766 đến 1122 trước công nguyên. Sau khi lật đổ triều Hạ, Thang nhận được sự ủng hộ của phương quốc bộ lạc mà xưng vương tại đất Bạc, kiến lập ra triều Thương, và nó đã trở thành lần thay đổi triều đại đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc. Triều đại này trước sau có 30 đời vua trị vì, bắt đầu từ vua Thương Thang và kết thúc ở đời vua Trụ. Nhà Thương đã phát triển nhanh chóng nhờ trọng thần Y Doãn. Ông giúp nhà Thương xây dựng chế độ theo hình thức phong kiến phân quyền. Các chư hầu đều có sự độc lập nhất định trong việc quản lý và cai trị vương quốc của mình. Nhà vua sẽ có trách nhiệm trực tiếp đối với các chư hầu lớn, và các chư hầu lớn sẽ lại có trách nhiệm trực tiếp đối với các chư hầu nhỏ. Đến mỗi năm các chư hầu đều phải tuân thủ nghĩa vụ tiến cống. Đến khoảng giữa đời Thương, các vua kế vị vẫn dựa theo hình thức phân quyền để cai trị. Quân đội trong thời gian này cũng có những bước phát triển vượt bậc, đó là người dân đã bắt đầu nuôi ngựa. Có ngựa rồi thì có chiến xa, do đó mà chiến thuật đánh trận cũng thay đổi hẳn. Cùng với những phát minh ra áo giáp từ nhà Hạ, quân đội nhà Thương bây giờ đã dần trở thành một đội quân chính quy hơn. Về ngành nông ở giai đoạn này, nông nghiệp đã phát đạt hơn triều Hạ, người dân đã có thể sản xuất được nhiều loại cây lương thực và họ đã biết dùng lương thực để ủ rượu, làm các loại rau dưa. Qua các đời vua tiếp theo, nhờ những cải tiến về quân đội mà lãnh thổ nhà Thương không ngừng được mở rộng, đất đai đã bao gồm các tỉnh Sơn Tây, Sơn Đông, Hà Bắc, Hà Nam ngày nay. Tuy vậy, do mãi tập trung mang quân đội mở rộng lãnh thổ về phía đông, nên nhà Thương nhiều lần bị các bộ tộc du mục ở phía Tây xâm lấn và phải rời đô đến 7 lần. Một phần cũng là do ở vùng Hạ Du Hoàng Hà cũng thường có thủy tai, có một lần thủy tai lớn còn làm chìm ngập cả đô thành. Lần rời đô cuối cùng là vào đời vua Bàn Canh. Để thay đổi cục diện xã hội không an định lúc đó, ông quyết định rời đô một lần nữa. Nhưng đại đa số quý tộc đều luyến tiếc cuộc sống an nhàn, không muốn rời đô. Một số quý tộc có thế lực còn xúi giục bình dân nổi dậy, gây nên tình hình căng thẳng. Nhưng do Bàn Canh luôn giữ vững chủ trương rời đô, nên làm thất bại thế lực phản đối này.
Cuối cùng ông đã đem theo bình dân và nô lệ, vượt qua Hoàng Hà di chuyển đến đất Ân. Tại đây, ông đã chỉnh đốn lại nền chính trị và làm cho Triều Thương từ chỗ suy yếu đã trở lại phục hưng, và từ đó đến suốt hơn 200 năm sau không phải rời đô nữa. Vì vậy, Triều Thương còn được gọi là Ân Thương hoặc Triều Ân. Sau khi Bản Canh qua đời, ngôi vua còn truyền được 10 đời nữa, đến đời vua cuối cùng tên là Trụ. Trụ vốn là người khá giỏi giang và có sức khỏe. Những năm đầu, ông đích thân cầm quân, tiến hành các cuộc chiến tranh để bình định tộc Đông Di. Trụ rất có tài về quân sự, liên tục đánh thắng tộc Đông Di, cùng với đó đưa văn hóa của Ân Thương truyền bá tới lưu vực Hoài Thủy và Trường Giang. Tuy vậy, càng về sau Trụ cũng như Hạ Kiệt, chỉ biết hưởng lạc mà không quan tâm đến đời sống nhân dân. Ông ta không ngừng xây dựng cung điện nguy nga, nhất là cung lộc đài rất lớn ở biệt đô Triều Ca, trong này chứa đầy vàng bạc và châu báu. Tại đây, Trụ cùng sủng phi đắc kỷ sống cuộc sống cực kỳ xa xỉ. Ngoài ra, ông còn dùng nhục hình tàn bạo để trấn áp nhân dân. Nếu chư hầu hoặc nô lệ nào chống đối, Trụ đều cho bắt và nướng cháy trên cột đồng nung đỏ. Hành động tàn bạo của Trụ đã đẩy nhanh sự sụp đổ của Triều Thương. Lúc đó, ở phía Tây có một bộ lạc đang hưng thịnh, đó là bộ lạc Chu. Chu vốn là một bộ lạc lâu đời. Vào cuối triều Hạ, bộ lạc này sống ở vùng Thiểm Tây, Cam Túc ngày nay. Về sau, do bị các bộ lạc Nhung, địch quấy phá, thủ lĩnh bộ lạc Chu là Cổ Công Đản Phụ mang dân rời đến Kỳ Sơn và định cư ở đó. Đến đời cháu là Cơ Xương, tức Chu Văn Vương kế vị, bộ lạc Chu đã rất lớn mạnh. Chu Văn Vương là một nhà chính trị tài giỏi, cuộc sống của ông hoàn toàn trái ngược với Trụ. Trong khi Trụ thích uống rượu, săn bắn và lạm dụng hình phạt thì Chu Văn Vương cấm uống rượu, không cho phép quý tộc săn bắn, dẫm đạp lên hoa màu của nhân dân. Sự lớn mạnh của bộ lạc Chu ngày càng trở thành mối uy hiếp với Triều Thương. Vì vậy Trụ nghe theo các quan đại thần, hạ lệnh bắt Chu Văn Vương, giam ở Diễu Lý. Tại đây ông vô tình nghe được những lời đồn nói về Trụ Vương chỉ là một kẻ ngu tối, bạo ngược, không được lòng dân. Sau khi nhờ các quý tộc ở bộ lạc Chu đút lót ông được thả về, từ đây ông quyết định đánh đổ Triều Thương bạo ngược để cứu khổ người dân. Nhưng quân đội Chu bấy giờ so với nhà Thương vẫn rất yếu, chưa thể quật ngã được Triều Thương đã tồn tại đến lâu đời như vậy. Hơn nữa vẫn chưa có được một ai có mưu lược về quân sự, nên ông vẫn đành chờ thêm thời cơ. Một hôm, Chu Văn Vương dẫn theo con là Cơ Phát và một số quân lính đi săn ở bờ bắc sông Vị Thủy. Ông nhìn thấy một ông già đang ngồi bên bờ sông câu cá. Sau khi đến bắt chuyện, được biết đó là Khương Thượng. Nhiều người còn biết đến ông với cái tên khác là Khương Tử Nha, là một người rất tinh thông binh pháp. Văn Vương vô cùng phấn khởi, mời ông về giúp đỡ cho tộc Chu. Tử Nha được Chu Văn Vương cho giao việc trị quốc và quân đội. Qua vài năm ông vừa khuyến khích sản xuất, vừa thao luyện binh mã, khiến thế lực của bộ tộc Chu dần lớn mạnh. Khi lực lượng đã trở nên mạnh mẽ, lợi dụng lúc Trụ Vương còn chưa chú ý đến tộc Chu, Tử Nha hối thúc Chu Văn Vương sớm đem quân đánh chiếm đất của nhà Thương. Chu Văn Vương bèn cho tổ chức tuyên thệ, nghe theo Tử Nha, ông dẫn binh đến đánh Mật Tu. Còn chưa khai chiến, nhân dân Mật Tu đã nổi dậy, bắt trói thủ lĩnh Mật Tu đem nộp cho Văn Vương. 3 năm sau, Chu Văn Vương lại đem quân đánh đất Sùng, là một thuộc quốc lớn nhất ở phía Tây nhà Thương. Sau khi diệt nước Sùng, Văn Vương liền cho đắp thành trì, xây dựng kinh đô ở đây gọi là Phong Ấp. Mấy năm sau, bộ tộc Chu dần dần chiếm lĩnh đại bộ phận đất đai dưới quyền thống trị của nhà Thương. Nhưng Chu Văn Vương không kịp hoàn thành sự nghiệp diệt Thương thì ông bị bệnh mất. Sau khi Chu Văn Vương mất, con trai là Cơ Phát nối ngôi, tức là Chu Vũ Vương. Vũ Vương lên ngôi liền tôn Khương Tử Nha làm thái công vọng và tiếp tục chỉnh đốn nội trị, mở rộng thế lực để chuẩn bị đánh Trụ. Trong khi đất đai của Chu dần áp sát kinh đô thì Trụ Vương vẫn không để tâm đến. Nhiều quý tộc trong triều khuyên can nhưng đều bị đem bắt giam. Vào khoảng cuối thế kỷ 12 trước công nguyên, Vũ Vương nhận được báo cáo của thám tử, biết được trong triều các đại thần thì phẫn uất, ngoài còn để mất lòng dân. Vũ Vương biết rằng thời cơ đã đến, liền tập hợp 5 vạn quân, cho thái công vọng làm nguyên soái, dẫn quân vượt qua Hoàng Hà tiến về phía đông, đến Minh Tân cùng hội họp với các nước chư hầu. Tại đây, Chu Vũ Vương tiến hành đại hội thệ sư, tuyên bố tội trạng của Trụ, động viên mọi người cùng đồng tâm lật đổ nhà Thương. Đại quân đánh Trụ của Chu Vũ Vương sĩ khí cao ngút, thế như trẻ tre, chẳng mấy chốc đã tới Mục Dã, chỉ cách kinh thành Triều Ca 70 dặm. Trụ nghe tin, vội thu thập binh lính từ các bộ tộc khác được 70 vạn người ngựa, rồi tự mình chỉ huy, cùng dẫn đến Mục Dã nghênh chiến. Nhưng do số quân đó quá nửa là những nô lệ và tù binh bắt từ tộc Đông Di về. Ngày thường, họ bị Trụ Vương áp bức và ngược đãi, đã căm giận Trụ từ lâu,
nên không ai muốn bán rẻ sinh mạng cho Chu. Trên chiến trường Mục Dã, khi quân Chu dũng mãnh tiến công, họ liền quay ngược ngọn giáo, cùng quân Chu đánh vào quân của Trụ Vương. Mấy mươi vạn quân Thương trong phút chốc bị tan tành tơi tả tháo chạy. Thái Công Vọng chỉ huy quân Chu lập tức truy kích, đuổi tới tận kinh đô Triều Ca. Trụ Vương chạy về Triều Ca, thấy tình thế không còn cứu vãn được nữa, ông đã trốn vào Lộc Đài, bèn phóng hỏa tự sát. Chu Vũ Vương diệt xong Triều Thương, liền rời quốc đô từ Phong Kinh đến Cảo Kinh, xây dựng nên Vương triều Chu. Để củng cố nền thống trị của triều Chu, ông đã phân phong đất cho anh em họ hàng và các công thần, như Thái Công Vọng được phong ở nước Tề, Chu Công Đán được phong ở nước Lỗ, Chiêu Công Thích được phong ở nước Yên. Theo truyền thuyết, từ đời Vũ Vương đến đời con là Thành Vương, đã phong tất cả hơn 70 nước chư hầu. Từ đây, triều đại nhà Chu đã chính thức nối tiếp triều Thương. Lịch sử Trung Quốc cũng chuẩn bị bước vào giai đoạn hỗn loạn hơn do sự phát triển mạnh mẽ của các nước chư hầu này.